sắc ạ. And we know, when we have great leadership, our business will be able to sustain. Và tôi biết được rằng khi chúng ta có những nhà lãnh đạo xuất sắc như vậy thì chúng ta tiếp tục duy trì và phát triển kinh doanh hơn nữa. It's so important for us to make sure that we conduct ourselves in the marketplace. Điều quan trọng nhất là chúng ta vẫn phát triển kinh doanh trong thị trường của chúng ta. When Hao announced that we are the number one direct selling companies in Vietnam, we have the responsibility to provide leadership in the marketplace. Một khi ông Hao đã chia sẻ rằng chúng ta đang đứng thứ nhất tại thị trường Việt Nam trong ngành, thì vai trò lãnh đạo chúng ta phải thể hiện vai trò lãnh đạo đó để chúng ta tiếp tục duy trì hình ảnh cũng như vị thế này. Not only the company must take the lead, the distributor leaders must take the lead as well in the marketplace. Không chỉ công ty thể hiện vai trò lãnh đạo mà tất cả các anh chị nhà phân phối chúng ta đều thể hiện vai trò lãnh đạo hàng đầu của Amway tại thị trường Việt Nam ạ. Everybody is watching us. Tất cả mọi người đều nhìn vào sự thành công của chúng ta và nhìn vào chúng ta. How we conduct ourselves. Làm thế nào để chúng ta thể hiện được vai trò của mình? From the company standpoint, the last 3.5 years we have invested a lot in this marketplace. Về phía công ty, trong hơn 3 năm rưỡi vừa qua, công ty đầu tư rất nhiều để phát triển thị trường. We are one of the few direct selling company, if not the only one that have a manufacturing facility. Và chúng ta trở thành công ty hàng đầu trong ngành, đồng thời là công ty duy nhất có nhà máy. We are the companies that have 7 RDC, 2 shops throughout Amway Vietnam. Chúng ta là công ty bán hàng trực tiếp, có 7 trung tâm phân phối và 2 cái shop. We just set up 2 training centers, one in Ho Chi Minh City and one in Hanoi. Và chúng ta cũng vừa thiết lập trong năm nay 2 trung tâm huấn luyện ở Hồ Chí Minh cũng như ở Hà Nội. We are going to roll out the online learning management system sometime in May. Và chúng tôi cũng đã lên kế hoạch, chúng tôi sẽ có học trực tuyến trên internet vào tháng 5 này. We are going to do a lot more to support the growth of this business in this marketplace. Và chúng tôi làm rất nhiều, nỗ lực rất nhiều để hỗ trợ các anh chị kinh doanh tại thị trường Việt Nam. There is the leadership that we provide as a company. Đó là vai trò lãnh đạo của công ty. But I want our leaders to provide your leadership in the marketplace as well. Tuy nhiên tôi muốn sự cộng tác, sự thể hiện vai trò lãnh đạo của tất cả các anh chị nhà phân phối tại thị trường Việt Nam này ạ. We have to show the people that we are ethical company. Chúng ta thể hiện cho mọi người biết chúng ta là một công ty liêm chính và luôn làm đúng. We have to show people that we are responsible company. Chúng ta luôn thể hiện với công chúng ta là một công ty và những nhà phân phối có trách nhiệm. And we have to show people that our products are of high quality. Và chúng ta luôn chia sẻ rằng sản phẩm chúng ta là những dòng sản phẩm chất lượng. And nobody can do better jobs than all of you. Và không ai khác làm việc đó tốt hơn, đó chính là tất cả các anh chị ạ. If you can do this well, coupled with the support by the company, I think we are going to be a great company for a long time to come. Nếu các anh chị làm được điều này cùng với sự hỗ trợ của công ty thì tôi tin rằng các anh chị tại thị trường Việt Nam Amway sẽ trở thành một công ty tuyệt vời nhất ạ. All of us, Doug DeVos, Jim Payne, they keep talking about how fantastic this market is, how fantastic the people are in Vietnam. Khi chúng tôi trò chuyện với nhau, tôi cũng như là ngài Doug DeVos và ngài Jim Payne, chúng tôi luôn ngạc nhiên với sự thành công và sự tuyệt vời của thị trường Việt Nam cũng như sự tuyệt vời của tất cả nhà phân phối tại thị trường Việt Nam. Not so long from now, Amway Vietnam is going to celebrate its 5th anniversary. Không lâu nữa thì chúng ta sẽ kỷ niệm 5 năm thành lập Amway tại thị trường Việt Nam. And I'm sure by then we are going to have fantastic news to share with everybody. Và tôi tin rằng tại thời điểm đó tôi sẽ có nhiều chia sẻ tuyệt vời hơn nữa để chia sẻ với tất cả các anh chị.
And we look forward to the future with great confidence. Và tôi tin tưởng vào một tương lai tươi sáng và hoàn toàn tự tin vào điều này. And I want to take this opportunity to wish everyone chúc mừng năm mới. Và tôi xin chúc các anh chị, sếp đã chúc rồi, chúc các bạn an khang, hạnh phúc. Thank you. Xin cảm ơn ngài La An Ki và phần hỗ trợ phiên dịch của anh Phạm Tường Huy, giám đốc kinh doanh vùng. Trong chương trình đầu xuân của chúng ta ngày hôm nay, chúng tôi rất vui mừng được chào đón phần chia sẻ của Phó Chủ tịch điều hành tập đoàn Amway. Xin chúng ta cùng dành một tràng pháo tay thật lớn để chào đón ngài Jim Penn. Ladies and gentlemen, we are honored to welcome Mr. Jim Penn, Executive Vice President of Amway Corporation. Mr. Jim Penn, please. Xin cảm ơn tất cả các bạn. Xin chào. Well, first of all, I want to congratulate Robert on that performance that he just did. Và điều đầu tiên thì tôi muốn chúc mừng phần biểu diễn vô cùng đặc biệt của anh Robert Hải vừa rồi. We have some of the best leaders in the world of Amway here in Vietnam, but we also have one of the best entertainers in the world of Amway. Chúng ta đã có những nhà lãnh đạo tuyệt vời nhất trên toàn cầu hiện diện ở đây, và đặc biệt hơn nữa là sự hiện diện một ca sĩ vô cùng đặc biệt của Amway chúng ta. Like Hao and like Han Ki, I want to congratulate you on the fantastic success you've had in the 4 years that Amway's been in Vietnam. Cũng như Tổng Giám đốc Hao Cam Chong và ngài La An Ki đã chúc mừng tất cả các anh chị, thì một lần nữa tôi xin được gửi đến các anh chị những điều tốt đẹp nhất, những lời chúc mừng tốt đẹp nhất vì những thành quả mà trong hơn 4 năm qua chúng ta đã cùng nhau đạt được tại thị trường Việt Nam. This is my 4th visit to your beautiful country. Và đây là lần thứ 4 tôi đã được đến thăm Việt Nam rồi các anh chị. I first came here in 1994 on behalf of Amway. Lần đầu tiên tôi đến thăm Việt Nam là vào năm 1994, đại diện cho Amway. Back in 1994, Amway was looking at Vietnam, and we knew then that it was going to be a great market. Và từ năm 1994 thì chúng tôi đã biết rằng thị trường Việt Nam sẽ là một trong những thị trường vô cùng tiềm năng của Amway. Now we couldn't open up at that time because of the trade embargo that we had, and since that's been lifted, we've seen the success. Tuy nhiên vào thời điểm đó thì do một số những cái quy định thì chúng ta đã không thể tham gia vào thị trường Việt Nam ngay. Tuy nhiên chúng tôi luôn luôn tin tưởng vào thị trường này chắc chắn sẽ thành công. And over the last couple of days, it's been fantastic to see the employee relationship that's taken part, the great employees that we have, and the great leaders that we have here in Vietnam. Và trong những ngày qua thì tôi đã liên tục được nhận thấy những điều tuyệt vời ở thị trường Việt Nam, những nhà phân phối tuyệt vời của chúng ta. Tất cả những gì các anh chị làm được là những điều tuyệt vời và Amway ghi nhận điều đó. Hao and Han Ki asked me to talk on 2 things today. Và Tổng giám đốc Hao cũng như là ngài La An Ki đã yêu cầu tôi nói với các anh chị về 2 điều ngày hôm nay. They wanted me to give you a global update of what's happening. Điều đầu tiên là tôi sẽ cập nhật cho anh chị những thông tin về kinh doanh của chúng ta trên toàn cầu. But they also wanted to give you kind of an update on the similarities that we see between Thailand and Vietnam. Và một điều đặc biệt hơn nữa là tôi sẽ chia sẻ với các anh chị về những điểm tương đồng giữa thị trường Việt Nam và thị trường Thái Lan. And the reason they wanted me to talk about Thailand is that we just celebrated our 25th anniversary in Thailand,
and I had the honor of being the first general manager in Thailand back in 1987 for 3.5 years. Và lý do tôi chia sẻ với các anh chị điều đó bởi vì vừa rồi thì Amway Thái Lan vừa mới có lễ kỷ niệm 25 năm ngày thành lập, và tôi có một may mắn là tôi chính là tổng giám đốc điều hành đầu tiên của Amway Thái Lan vào năm 1987. So let me first talk about the global update, because we've had a fantastic year around the world of Amway. Và đầu tiên chúng ta sẽ cùng nói về hoạt động kinh doanh của chúng ta trên toàn cầu, và điều đầu tiên tôi muốn nói với anh chị đó là một năm tuyệt vời. We've reported our global sales. Our global sales is a record year, over 10.8 billion US dollars in Và sales. con số ấn tượng đầu tiên tôi muốn chia sẻ với anh chị đó là doanh số trên toàn cầu của chúng ta năm vừa rồi đạt 10,8 tỷ đô la Mỹ. Thank you. Cảm ơn tất cả các anh chị. We had 17% growth over the previous year. Và chúng ta đã phát triển hơn 17% so với năm trước đây. Our market share in the direct selling industry grew to 10.4%. Và hiện nay trên toàn cầu thì về thị phần chúng ta đang chiếm 10,4%. Out of our top 10 markets, 9 out of the top 10 grew last year. Và 9 trên 10 thị trường hàng đầu của chúng ta thì đều tăng trưởng trong năm vừa rồi. The only market that didn't grow last year was Japan. Và thị trường duy nhất trong top 10 của chúng ta không có tăng trưởng trong năm vừa rồi là thị trường Nhật Bản. And if you recall, in Japan last year, they had the earthquake and the tsunami. Hay là chúng ta còn nhớ rằng trong năm vừa qua thì Nhật Bản đã gặp phải những trận động đất cũng như là sóng thần. So it was a very difficult year in Japan. Và đó là một năm vô cùng khó khăn tại Nhật Bản. But the amazing thing about this Amway business is that the business did not fall back in Japan. It didn't grow, but it stayed the same. Và một điều tuyệt vời trong hoạt động kinh doanh của chúng ta đó là doanh số của Amway tại Nhật Bản trong năm vừa qua thì không hề sụt giảm. Mặc dù không có tăng trưởng nhưng vẫn duy trì ở mức độ bằng với năm trước anh chị. And I think that shows the resiliency and the strength of the Amway business and the Amway leaders around the world. Và tất cả những điều tôi vừa chia sẻ với anh chị đó chính là thể hiện sự tuyệt vời của ngành kinh doanh này, sự lãnh đạo tuyệt vời của những nhà phân phối trên toàn cầu của chúng ta. Amway continues to lead the industry. We have over 3 million Amway business owners around the world. Và hiện nay thì Amway của chúng ta vẫn là công ty bán hàng trực tiếp hàng đầu trên thế giới với hơn 3 triệu nhà phân phối trên toàn cầu. Over the past 3 years, Amway grew faster than the industry each of those last 3 years. Chúng ta liên tục có tăng trưởng trong những năm vừa qua. Last year alone, we paid out over 3 billion US dollars in bonuses and incentives around the world. Và trong năm vừa qua thì chúng ta đã trả hơn 3 tỷ đô la Mỹ cho tất cả các nhà phân phối trên toàn cầu. We have over 20,000 employees around the world now. Và hiện nay thì Amway trên toàn cầu có hơn 20.000 nhân viên. And as you know, Amway is all about helping people live better lives. Và chúng ta luôn luôn nhớ rằng một câu khẩu hiệu của Amway của chúng ta đó là giúp người khác có cuộc sống trở nên tốt đẹp hơn. Last year, our One by One campaign touched the lives of 1.5 million children around the world. Và để thực hiện điều đó thì trong năm vừa qua, chương trình One by One của chúng ta đã hỗ trợ cho 1,5 triệu trẻ em trên toàn cầu. Since our One by One campaign started in 2003, we've been able to touch the lives of over 9.5 million children around the world. Và kể từ khi chương trình được bắt đầu vào năm 2003 thì tính cho đến thời điểm này chúng ta đã hỗ trợ và giúp đỡ được cho 9,5 triệu trẻ em trên toàn cầu. Since 2003, we've raised over $168 million in our One by One campaign helping children around the world. Và cũng từ thời điểm đó chúng ta đã hỗ trợ 168 triệu đô la Mỹ cho chương trình này. So it's been a fantastic year. Vậy thì rõ ràng năm vừa qua là một năm vô cùng đặc biệt và tuyệt vời với tất cả chúng ta. In fact, out of the last 12 years, Amway's grown 11 out of 12 years.
Và các bạn có biết rằng trong 12 năm qua thì Amway trên toàn cầu của chúng ta có 11 năm tăng trưởng dương các anh chị. So that's a little bit from a global update. Và vừa rồi tôi vừa cập nhật cho các anh chị những thông tin mới nhất về kinh doanh trên toàn cầu. Now you've heard about the success here in Vietnam. Còn bây giờ chúng ta sẽ nói về Việt Nam. You know all about that because you are the success. Và chắc chắn các anh chị hiểu rất rõ điều này bởi vì chính các anh chị đã tạo nên sự thành công này. But I got a couple of fun statistics about what you've done in Vietnam over the last couple of years. Tuy nhiên tôi sẽ có những con số vô cùng thú vị muốn bật mí và chia sẻ với các anh chị. Over the last, since 2008, you have sold over 3 million tubes of blister toothpaste. Và kể từ năm 2008 cho đến nay thì tất cả các nhà phân phối của chúng ta đã kinh doanh được 3 triệu tuyết thuốc đánh răng blister. In fact, the sales in Vietnam of blister toothpaste rank number 4 in the world behind China, Korea, and Thailand. Và đó chính là lý do vì sao thị trường của chúng ta về doanh số của blister đứng thứ 4 trên thế giới, chỉ đứng sau Trung Quốc, Hàn Quốc và Thái Lan mà thôi. In fact, I think you could turn the lights down here and everybody could smile and you could see your bright teeth and you'd light up the whole room. Và tôi đứng ở đây và tôi hình dung rằng nếu như bây giờ tất cả các anh chị cùng cười lên thì đó sẽ là một khung cảnh cực kỳ rực rỡ. So, Vietnam has such an exciting future. Vậy thì chắc chắn rằng ở phía trước chúng ta là một tương lai vô cùng đặc biệt. As Han-Ki had asked me to talk a little bit about Thailand because there are some similarities, and the question we keep getting over the last couple of days is when is Vietnam going to be bigger than Thailand? Và điều tiếp theo tôi sẽ chia sẻ với anh chị đó là một vài điểm tương đồng giữa thị trường của chúng ta và thị trường Thái Lan. Bởi vì một câu hỏi liên tục tôi nhận được trong những ngày qua là liệu bao giờ thì Amway Việt Nam của chúng ta sẽ lớn hơn Amway Thái Lan? Now Han-Ki feels very bad because nobody's asking when is Vietnam going to be bigger than Malaysia. Và có một điều là ngài Han-Ki thì cảm thấy là rất là buồn bởi vì tại sao anh chị không hỏi là bao giờ thì Amway sẽ lớn hơn Amway Malaysia? I don't think really the question shouldn't be about being bigger than Thailand or how big you're going to be. Thực ra thì tôi nghĩ rằng cái câu hỏi chúng ta nên đặt ra không phải là bao giờ chúng ta lớn hơn và lớn hơn như thế nào so với cả Amway Thái Lan. I think the question you need to ask is how the best you're going to be. Mà câu hỏi mà tôi muốn tất cả chúng ta hãy cùng đặt ra bây giờ là liệu chúng ta có thể làm tốt hơn Amway Thái Lan như thế nào? The question is going to be how is your legacy going to be? Vậy thì chúng ta hãy cùng nhìn nhận xem cái công việc này là như thế nào. The similarities, as I said, between Thailand are there. Và chúng ta hãy cùng nhìn xem những điều mà chúng ta tương đồng với cả Amway Thái Lan là gì. Both Thailand and Vietnam, the people have dreams. You all have dreams. Và một điểm đầu tiên mà tôi muốn nói tới đó là con người Thái Lan và con người Việt Nam là những con người luôn luôn ấp ủ những ước mơ. Both countries are hardworking. Chúng ta đều làm việc rất chăm chỉ. Both countries there's a focus on product. Chúng ta đều rất yêu thích những sản phẩm của Amway. Both countries there's a focus on corporate responsibility. Và chúng ta đều quan tâm đến những giá trị, những sự cộng tác và chia sẻ lại với xã hội. So the question here in Vietnam you should keep asking yourself is how can we be the best? Vậy thì câu hỏi chúng ta hãy tiếp tục đặt ra là làm thế nào chúng ta có thể trở nên tốt hơn nữa và trở nên tốt nhất? How can we build a strong reputation for Amway here in Vietnam? Chúng ta phải làm sao xây dựng được một thương hiệu, một danh tiếng thật tốt cho Amway tại thị trường Việt Nam? How can we make certain that we have the similar type of growth that Malaysia and Thailand have had? When they've been in existence, Malaysia almost 35 years, and they've had growth 32 out of 35 years. Và chúng ta đã thấy được sự tương đồng về sự phát triển của Amway Việt Nam với những thị trường như là Thái Lan hay Malaysia. Amway Malaysia đã có 35 năm rồi và trong 32 năm thì họ đều có tăng trưởng các anh chị. Or as Han-Ki said, we've had growth 21 out of 25 years in Thailand. Vậy thì Thái Lan thì sao? Họ cũng phát triển 21 trên 25 năm qua các anh chị.
When we're here 20 years from now, it'd be great to be on stage and say, you know what? Amway Vietnam has grown 20 out of 20 years. Vậy thì tôi muốn rằng trong 20 năm nữa, khi mà tôi là dự lễ kỷ niệm của Amway Việt Nam, thì tôi muốn rằng điều tôi chia sẻ với tất cả các chị là chúng ta đã tăng trưởng trong 20 trên 20 năm. But more importantly, we have one of the best reputations in the world of Amway here in Vietnam. Nhưng một lần nữa tôi xin được nhắc lại, chúng ta cần phải có gì ạ? Chúng ta cần phải có một danh tiếng tốt nhất cho Amway tại thị trường Việt Nam. When I travel around Thailand, it's a joy to go from the airport to the hotel, and you get in the taxi, and the taxi cab driver asks you, "Who do you work for?" And I say Amway, and they go, "Amway, D-Mark, Mark, very good, very good, very good." Và tôi muốn chia sẻ với anh chị một